Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bao không cần phải dùng bột bánh bao, mình làm vỏ bánh có ngon không? Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm với bột mì đa dụng hoặc là bột bánh mì. Vỏ bánh mềm xốp nè, khi mà mình hấp xong không có bị nhăn mà căng mịn và không có bị xẹp luôn. Cách làm thì vô cùng đơn giản. Và nhân bánh Diễm làm nhân xá xíu, ngon như là mình ăn ở trong nhà hàng vậy đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao xá xíu này với Diễm nha. Để làm nhân bánh thì mình đi làm thịt xá xíu trước. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức làm thịt xá xíu rất là đơn giản. Mình mua thịt nạc dăm hay là thịt nạc vai ha. Thịt này thì mình làm xá xíu nó không có bị khô. Và một gói này Diễm mua ở Na Uy, nó khoảng 500g. Thịt mình mang mình rửa nước mát cho nó sạch. Sau đó mình lau cho khô ráo. Như mình nhìn ở đây, cái miếng thịt nạc dăm mình thấy nó sẽ có những cái lớp mỡ xen kẽ như vậy. Và công thức hôm nay mình cần là 500g nha. Diễm sẽ lấy một cái hộp nè, rồi bây giờ mình dùng cái nước sốt xá xíu làm sẵn thì Diễm mua hiệu này. Mình mua ở trong tiệm Việt ở Na Uy là có ha, làm rất là tiện và ngon, ướp thịt cũng mềm lắm. Còn nếu mà mình không tìm được thì mình cứ làm theo như những công thức xá xíu mà Diễm có chia sẻ trước đây. Dưới 500g thịt thì mình cần 200g. Một hộp như vậy thì nó sẽ làm cho 1 kg thịt đó. Hôm nay mình làm 500g thịt thì mình làm nửa hộp. Và nếu mà mình thích thịt có cái màu đỏ đẹp thì mình có thể cho thêm cái màu đỏ thực phẩm. Diễm thì Diễm không có cho, tại vì mình làm ăn ở nhà mà, ngon là được rồi ha. Cho 3 miếng thịt đã rửa sạch vào chung với lại sốt xá xíu. Diễm có thêm ở đây là một cái cây hành lá này, thì hành trồng bên đây rất là to, nó khoảng 35g. Mình sẽ cắt nó ra thành từng khúc như vậy, sau đó mình chẻ đôi ha, như vậy cho hành nó thơm hơn. Rồi mình cho hành vào chung với thịt. Và bây giờ mình massage, mình bóp cho cái hỗn hợp sốt này nó thấm đều hết miếng thịt nha. Quan trọng là mình thấy thịt nó thấm đều sốt. Mình lấy nắp mình đậy kín lại và mình để trong tủ lạnh qua đêm, hoặc ít nhất cũng là 6 tiếng nha. Khi mà mình thấy cái phần nước sốt nó loãng ra thì mình có thể mang mình đi nướng thịt được. Thịt nếu mà mình cất vào trong tủ lạnh thì mình nên mang ra ngoài để ở nhiệt độ phòng khoảng từ 2 tới 3 tiếng cho thịt nó hết lạnh thì mình nướng nó sẽ mềm, nó ẩm, nó không có bị khô. Đó, miếng thịt mình nhìn ở đây ha, cái phần nước sốt nó đã loãng ra như vậy là nó đã thấm đều vào trong miếng thịt nè. Diễm sẽ xếp thịt này vào một cái khay nướng mà có cái rãnh như vậy, thì Diễm thấy nướng nó ngon hơn là mình để trực tiếp trên cái khay ha. Và để cho miếng thịt nó không có bị khô đó, Diễm sẽ lấy dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mỗi một miếng thịt như vậy thì Diễm cho khoảng 1 muỗng cà phê lên trên. Mình trải đều ra nha. Cho cả 3 miếng thịt luôn. Rồi bây giờ mình mới mang đi nướng. Diễm dùng lò nướng Diễm nướng, còn nếu mà mình có nồi chiên không dầu đó, mình nướng cũng được, hoặc là mình cho lên nồi mình ram cũng được luôn. Thì lò nướng mình sẽ làm nóng lò trước nha. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 200 độ C trong khoảng thời gian là 15 phút. Dưới cái độ dày miếng thịt là như vậy, là nó khoảng từ 3 cho tới 4 cm. Nếu mà miếng thịt nó dày hơn thì mình phải nướng lâu hơn. Diễm thấy nếu mà mình mua miếng thịt to mình nên cắt ra mỏng như vậy, ướp nó nhanh thấm và nướng nó cũng nhanh, tiết kiệm thời gian. Sau 15 phút thì mình lấy thịt ra, và lúc này mình sẽ chỉnh cái lò nướng lên 250 độ C. Như vậy để cho mình nướng cái miếng thịt nó vàng hơn và nướng nhanh, nó không có bị khô. Diễm sẽ trở mặt hết 3 miếng thịt luôn. Đó, ở dưới thì mình thấy nó chưa có vàng ha. Rồi mình lấy cái nước ướp thịt nước sốt xá xíu mình sẽ trải đều lên trên cả 3 miếng thịt luôn. Như vậy cho thịt nó đậm đà hơn và nướng nó cũng có cái màu vàng đẹp hơn. Sau khi mình cho sốt đều rồi thì mình để vào trong lò nướng và mình nướng ở cái nhiệt độ 250 độ C này thêm 5 phút nữa ha. Nếu mà mình thích cái miếng thịt nó vàng cháy cạnh thì mình có thể bật chức năng quạt thì nó sẽ vàng hơn nữa. Lấy thịt ra mình để cho thịt nguội là mình có thể mang mình đi làm nhân được. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần nước sốt cho cái bánh bao. Ở đây Diễm có 10g hành lá, mình nên sử dụng cái đầu hành ha. Mình cũng chẻ đôi ra. Rồi mình cho vào trong một cái chảo. Tiếp theo Diễm có một trái ớt sừng. Cái ớt này thì nó chỉ cay nhẹ thôi, Diễm cân nó khoảng 35g.
Và ớt này á, mình cắt đôi, sau đó mình cũng chẻ nó ra. Như vậy cho mình nấu sốt nó sẽ thơm hơn. Mình giữ luôn cái hạt ớt nha. Tiếp theo Diễm sẽ có một cái cây ngò. Mình lấy vừa cái phần lá và phần rễ luôn. Diễm cân nó khoảng 10 gram. Mình sẽ cắt cái phần lá, phần thân mình để riêng một bên. Phần rễ á, thì mình cũng cắt đôi nó ra. Như vậy để mình nấu cho nó thơm. Rồi mình cũng cho cái rễ ngò này vào chung với lại ớt và hành luôn. Để cho cái nước sốt nó có màu đẹp á, thì Diễm sử dụng dầu màu điều. Thì dầu màu điều làm rất là dễ ha, Diễm chia sẻ rất là nhiều rồi. Đây là cái hạt điều màu nè. Và nếu mà mình dùng 1 phần hạt điều màu thì mình cho 3 phần dầu vào, mình nấu ở cái lửa nhỏ thì nó sẽ ra được cái màu đỏ đẹp. Mình cần ở đây là 1 muỗng canh nha. Rồi bây giờ á, mình mới bắt cái chảo này lên bếp và mình để cái lửa lớn ha. Mình đợi cho dầu nó sôi, mình đảo sơ và mình nghe cái mùi thơm á, thì mình lấy 150 ml nước á, mình cho vào. Cái phần nước sốt ướp thịt xá xíu hồi nãy đó, Diễm sẽ múc ra đây là 1/2 muỗng canh. Như vậy. Rồi mình nêm vào trong cái nước sốt mình đang nấu ở trên bếp luôn. Diễm nêm thêm 5 gram nước tương là 1 muỗng cà phê hoặc 1/3 muỗng canh. 2 gram bột nêm gà và mình lấy lá cái thân ngò hồi nãy mình cắt ra mình chừa lại đó, mình cho vào luôn. Rồi mình nấu ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian là 5 phút. Mình chỉnh làm sao cho nước nó sôi nhẹ như vậy ha, cho cái nước sốt nó được thơm. Sau 5 phút á, thì mình sẽ nhắc khỏi bếp và mình đổ, mình lọc lấy cái phần nước thôi. Cái phần xác này thì mình bỏ đi. Cái nước sốt này Diễm lưu ý là mình chỉ nêm cho nó vừa có vị thôi nha, đừng nêm mặn thì cái nhân bánh bao nó rất là mặn. Phần nước sốt này Diễm thu được là khoảng 110 ml á. Rồi bây giờ mình cho ngược lại vào trong cái chảo hồi nãy mình nấu. Để cho nước sốt nó sánh á, thì Diễm có 10 gram tinh bột bắp. Nếu mà mình không có đó, thì mình cũng có thể sử dụng tinh bột năng. Mình làm cái nước sốt nó đặc như vậy để khi mà mình trộn vào trong nhân á, nhân nó kết dính và cái nhân nó ẩm nó ngon hơn. Diễm cho vào tinh bột bắp 30 ml nước và mình khuấy cho tinh bột bắp nó hòa đều với phần nước này. Sau đó mình cho vào trong cái chảo nước sốt luôn. Rồi mình bắt lên bếp nha, và mình để ở cái lửa trung bình. Mình sẽ khuấy cho cái phần nước sốt này nó đặc sệt lại là được. Khuấy cái này thì rất là dễ ha. Mình thấy khi mà nó đặc thì nó chuyển sang trong nè, không còn cái màu đục của bột. Và mình phải đợi cho nó sôi lên như vậy nha. Nước sốt nó sẽ sệt, mình để cho nó nguội thì nó đặc hơn. Nhắc khỏi bếp á, mình khuấy thêm tí xíu nữa, rồi mình để sang một bên. Bây giờ mình đi cắt thịt xá xíu. Thịt xá xíu á, nếu mà mình thích ăn béo thì mình giữ lại phần mỡ. Diễm thì Diễm cắt bỏ phần mỡ này đi. Rồi mình cắt ra giống như hạt lựu ha, hoặc là cắt nhỏ cũng được. Cái này thì dễ lắm. Đó, Diễm cắt như vậy. Thì mình cần trong công thức nhân này là 200 gram thịt xá xíu mình đã cắt nhỏ nha. Để cho phần nhân nó thơm và nó ngọt hơn nữa thì Diễm có thêm 50 gram củ hành tây. Diễm cũng cắt nhỏ luôn. Mình nên cắt cho nó nhuyễn tí xíu thì cái nhân nó sẽ bám chặt hơn. Cho củ hành tây vào chung với lại thịt xá xíu. Mình lấy nước sốt đó, mình thấy bây giờ nguội thì nó đã đặc lại như vậy nè. Mình cho chung luôn. Và mình sẽ nêm thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê tiêu. Nếu mà mình thích ăn cái vị thiệt là cay á, thì mình cho 1 muỗng cà phê ha. Cái ớt á, thì nó chỉ có cái mùi thơm thôi, chứ nó không có cái vị cay. Vì vậy em bé ăn bánh này vẫn được. Vậy là mình đã xong nhân rồi. Bây giờ mình đi làm bột. Diễm giới thiệu cái túi bột hôm nay Diễm dùng. Đây là cái gói bột, mình có thể gọi là bột mì đa dụng hay là bột bánh mì đều được. Tại vì nó dùng để làm bánh mì ngọt nè, làm bánh mì Việt Nam cũng được, mà làm bánh pizza cũng được luôn. Và cái hàm lượng protein của nó là 12% hay là 12 gram đó. Thì mình không cần phải dùng bột bánh bao. Mình ở nước nào á, mình mua bột mì nào mình làm cũng được hết với cái công thức này. Mình sẽ lấy một cái nồi nhỏ nha. Và Diễm cho vào trong nồi 100 ml sữa tươi. Cái này là sữa tươi không có đường. Tiếp theo Diễm cân ra 20 gram bột mì ha. Và mình vừa khuấy mình cho bột mì vào trong sữa. Mình khuấy cho bột mì nó tan hẳn luôn nha, không còn thấy lợn cợn. Nếu mà giống như nó bị ốc trâu đó thì mình nên lấy cái rây mình rây lại.
Rồi mình bắt cái hỗn hợp này lên bếp và mình để cái lửa trung bình. Mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó sệt lại. Khi mà cái hỗn hợp bột này nó chưa có nóng thì mình thấy bọt nó nhiều lắm, nhưng mà bắt đầu nó nóng lên rồi thì bọt nó sẽ tan từ từ. Mình cứ khuấy thiệt là đều tay nha. Và vừa sệt đó là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có khuấy cho nó đặc thì cái bánh bao nó bị khô không có ngon. Cái này Diễm quay rất là kỹ cái khúc nó gần đặc nè. Mình thấy khói tỏa lên nhiều ha, và bên dưới mình thấy nặng tay, đó như vậy. Là mình nhắc khỏi bếp liền nha. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình khuấy tí xíu và bột nó sẽ sệt lại. Mình có thể làm loãng hơn tí xíu cũng được, nhưng mà như vậy là rất là chuẩn. Để Diễm đổ ra cho mình xem cái độ sệt của nó nè. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy sát lên trên mặt của bột, tránh cho bột nó đóng màng, và mình để cho nó thật là nguội rồi mình mới cho vào trong bột mình nhồi. Diễm có ở đây là 300g bột mì ha. Tiếp theo là 50g đường bột. Nếu mà mình không có đường bột thì mình có thể sử dụng đường cát nha. Nhưng mà đường bột thì giúp cho đường nó dễ tan hơn, tại vì bột này mình nhồi rất là nhanh. Diễm có thêm 1g muối cho cái vỏ bánh nó được đậm đà. Và mình lấy cái phần bột khuấy hồi nãy đã nguội đó, mình cho hết vào trong cái bột này luôn. Mình cho thêm 12g dầu ăn. Và ở đây Diễm có thêm 80ml sữa tươi. Cái lượng sữa này Diễm lưu ý là mình có thể điều chỉnh nha, tại vì tùy cái độ hút ẩm của bột đó. Cái bột này thì Diễm sử dụng 80ml, Diễm thấy rất là vừa. Và để cho cái vỏ bánh hấp dẫn hơn, mình có thể cho thêm cái tinh chất lá dứa. Đây là cái chai mà Diễm dùng, mình cho rất là ít ha, 1/3 muỗng cà phê là đủ rồi. Diễm sẽ quay cái bột mà mình không sử dụng tinh chất lá dứa để mình thấy mình dễ so sánh hơn. Diễm cân ra 3g men nở không cần kích hoạt, và men này Diễm sử dụng là men ngọt, tức là men dùng cho những công thức có nhiều đường. Đây là cái gói men mà Diễm dùng nè. Còn nếu mà mình sử dụng men lạc, tức là men làm bánh mì đó, bánh mì bình thường, bánh mì Việt Nam, thì mình nên cho 4g nha. Như vậy sẽ giúp cho bột có đường nhiều, nó nổi được nhanh hơn. Diễm cho men vào trong sữa và Diễm khuấy cho men nó tan, giống như nó không còn những cái hạt men mình thấy nữa. Như vậy lúc mà mình nhồi xong bột nó mới mịn. Tí xíu Diễm sẽ quay cái bột mà mình không có cho men vào sữa để mình thấy men nó vẫn còn luôn. Tại bột này mình nhồi rất là nhanh. Cho bột vào máy thì Diễm bật cái tốc độ thấp ha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để cái số 1. Và mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian từ 8 cho tới 10 phút. Nhồi rất là nhanh, không cần nhồi lâu, tại nhồi lâu sẽ làm cho cái bột này nó dai quá. Bánh bao thì mình cần cái bột nó xốp. Khi mà mình thấy bột nó tạo thành khối và nó mịn như này là được nè. Để Diễm lấy cái cục bột ra cho mình xem. Nó rất là dẻo ha, nó không phải thiệt là mềm, nhưng mà nó có cái độ mềm và nó chắc. Đó, mình pha cái màu lá dứa thì Diễm thấy cái bột nó rất là mịn đẹp luôn. Đó, mình bóp thử cái khối bột như vậy. Bây giờ mình chia bột ra làm 12 phần bằng nhau nha. Nếu mà mình có cân thì mình nên cân cho nó chính xác, để mình chia cái bánh đều, mình hấp nó được đều hơn. Mỗi viên bột là 45g. Chia bột xong thì Diễm sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm đó, Diễm bọc bột lại tránh cho bột bị khô. Và cái viên bột nào mình chia đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình xe đầu tiên. Mình không cần đợi cho bột nó nghỉ nha. Khi xe đó thì mình cứ lựa cái mặt nào láng nè, rồi mình túm bột lại để mình xe cho nó tròn đó. Như vậy thì lúc mà mình cán cái miếng bột nó tròn, mình gói bánh nó đẹp. Đó, mình cứ nhìn Diễm làm nha. Xe xong mình túm lại, rồi mình chỉnh lại cho nó tròn, vậy là xong. Mình xe hết 12 viên bột rồi mình mới mang mình đi cán. Và bột này mình không cần để cho nó nghỉ nha. Cái viên bột nào mình xe đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình cán đầu tiên. Luôn đậy lại tránh cho bột bị khô. Để viên bột xuống và bây giờ mình dùng tay đó, mình ấn cho bột nó dẹp. Mình nên có cái miếng lót như Diễm nè, nó có sẵn cái đồ đo, cái đường kính thì mình làm cái bánh được đều. Và bây giờ mình cố gắng mình cán làm sao cho cái miếng bột nó tròn ha. Cái đường kính nó khoảng 7 cho tới 8 cm. Sau đó mình sẽ lật cái miếng bột lên
tại vì cái mặt dưới này nó không có được mịn, mình để cho nó nằm ở trong. Rồi mình cán ha, bây giờ mình chỉ cán những cái vành ngoài của cái miếng bột thôi, như vậy để khi mà mình hấp á, cái đế nó không có bị quá mỏng và cái phần trên bột nó cũng không quá dày. Đó, mình cứ cán ra. Và cái đường kính nó từ 11 cho tới 12 cm thì Diễm thấy gói rất là dễ. Rồi mình cho nhân vào ngay giữa ha. Nhân thì mình chia ra làm 12 phần bằng nhau, hoặc nếu cân đó là 30g một phần. Mình chỉnh cho nó tròn trịa lại nằm ngay giữa miếng bột nha. Rồi bây giờ á, mình mới cầm miếng bột lên như vậy và bắt đầu mình xếp. Lúc mà mình xếp cái mí đó, mình đừng có xếp tép mà mình hãy chừa. Đó, mình để ngón tay mình lên một khoảng như vậy rồi mình mới xếp. Tại vì á, Diễm xếp bánh bao cũng không có khéo ha, và Diễm làm thử rất là nhiều cách thì Diễm thấy cái cách này gói đẹp nè. Đó, mình cứ xem Diễm làm nha. Mình xếp được vài miếng á, thì mình lật cái miếng bột lên. Đó, và mình chừa một khoảng như vậy rồi mình hãy xếp cái mí tiếp theo. Như vậy thì Diễm thấy những cái nếp bánh nó mới đẹp. Mình áp dụng cái cách xếp này cho bánh bao truyền thống á, bánh nở rất là đẹp luôn. Diễm làm rất là chậm để cho mình dễ theo dõi ha. Đó, cứ xếp rồi chừa một tí xíu rồi mình mới xếp tiếp cái mí tiếp theo cho tới hết luôn. Rồi bây giờ bắt đầu mình mới xếp thêm một lần nữa. Đó, xếp lại như vậy, xếp cho nó kín lại ở trên. Rồi mình xoay và mình díp cái mí bánh lại cho nó kín. Mình xoay và mình xoắn như vậy thì Diễm thấy cái mí bánh khi mà mình hấp xong nó sẽ rõ, nó đẹp hơn. Đó, để xuống và mình chỉnh lại cho nó tròn trịa. Rồi mình dùng giấy nướng bánh hoặc là cái giấy cupcake này nè, mình lót. Hoặc là nếu mình thấy xoay nó khó thì mình sau khi mình xếp mí xong á, mình cứ kéo lên trên và mình túm lại thôi, dễ hơn. Nhưng mà Diễm thấy khi mà mình hấp xong á, cái mí nó không có rõ như là cái cách mà mình vừa xoay mà mình vừa túm cái mí lại. Vậy là mình xong. Tạo hình xong hết 12 cái bánh á, thì mình đi ủ bánh nha. Để Diễm quay cái cục bột mà Diễm không có cho tinh chất lá dứa và mình không có cho men nở vào trong sữa mình khuấy tan đó, thì mình xem ở đây nè. Mình nhồi 10 phút nha, mà mình vẫn còn thấy cái men nở. Đó, thì cái này nói chung cũng không sao hết, nhưng mà lúc mà cái bánh mình hấp xong á, nó sẽ không có được mịn lắm và mình dễ thấy những cái bọt khí do cái men nở nó chưa có tan hết đó. Để ủ bánh á, thì mình có thể đậy lại và mình để ở nhiệt độ phòng, hoặc là để nhanh hơn á, thì Diễm hay cho vào trong lò nướng nè, và mình sẽ bật lò nướng lên nhiệt độ 30 hoặc là 35 độ C đều được. Bữa nay Diễm để 35 độ C và mình ủ cho bánh nó nở gấp đôi. Thì thời gian á, từ 60 cho tới 90 phút nha. Sau 60 phút á, thì mình nên lấy ra mình kiểm tra. Mình cần kiểm tra bột chứ mình không thể nào canh cái thời gian được, tại vì tùy cái men nó hoạt động, tùy cái sữa mình sử dụng là nó mát hay là nó nhiệt độ phòng đó. Đó, mình ấn vào, mình thấy nó có một cái độ đàn hồi nhẹ. Nếu mà mình thích cái bánh nó thật là xốp á, thì mình sẽ ủ cho nó nở to. Còn nếu mà mình thích á, nó giữ được cái nét đẹp thì mình ủ cho nó vừa đạt thôi. Và hôm nay hấp á, Diễm cho vào trong cái khuôn cupcake này nè, để Diễm hấp. Và mình thấy khi mà mình hấp bằng cái khuôn cupcake này á, thì cái bánh nó sẽ giữ được cái form hơn, nó không có bị dẹp. Nước thật là sôi á, mình mới cho cái xửng bánh vào mình hấp, và mình hấp ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút. Nếu mà mình lót cái khuôn cupcake này á, thì mình nên hấp ít nhất phải 13 phút á, thì Diễm thấy bánh nó mới chín kỹ. Để Diễm mở ra, cái này Diễm hấp được 13 phút nè. Bánh nở rất là đẹp luôn. Và tiếp theo cái này là bánh Diễm không sử dụng cái khuôn cupcake á, thì Diễm hấp 11 phút thôi. Mình thấy nó bị dẹp xuống ha. Bánh này á, thì Diễm thấy ngon nhất á, là mình hấp xong 5 phút 10 phút mình ăn ha. Tại vì cái vỏ bánh nó còn xốp nhưng bên trong nó cũng nóng rất là ngon. Thường những món điểm sắm á, thì mình cũng ăn nóng, với lại thịt xá xíu á, có mỡ thì mình nên ăn nóng mới ngon. Bánh rất là xốp luôn nè. Còn đây là không sử dụng khuôn cupcake để nướng thì nó dẹp hơn. Nhưng mà Diễm lại thích kiểu này hơn. Diễm thấy bột khi mà mình hấp xong nó xốp hơn là mình sử dụng cái khuôn cupcake. Cái khuôn cupcake thì nó giữ form đẹp, nhưng mà ăn cái bột kiểu như nó hơi chắc, nó không có xốp bằng. Cái này thì tùy mình lựa chọn nha.
Còn đây là bánh mà mình không có pha tinh chất lá dứa nè, nó không có được trắng thiệt là trắng nhưng mà Diễm thấy nó không có bị vàng, và bánh cũng rất là xốp ngon. Bánh ăn không hết thì mình cứ bảo quản tủ lạnh hay là tủ đông đá, khi ăn thì mình hâm nóng lại bằng lò vi sóng hoặc hấp lại đều rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao xá xíu. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.